Tập 6. Chương 11, đắm chìm trong cơn mê say. Thực ra, chuyện là, nếu câu hỏi của tôi không phù hợp, Khun Wayo không cần bận tâm đâu. Không phải như vậy, Khun Blue. Đi tiếp thôi, chúng ta sắp đến nơi rồi. Tôi muốn nghỉ ngơi. Wayo chăm chú nhìn Catherine, người vừa đặt câu hỏi. Sự thẳng thắn của nàng đã khiến nàng mất đi vẻ điềm tĩnh thường ngày, thậm chí còn có phần bối rối. Thấy Wayo ấp úng, lúng túng không nói nên lời, Catherine quyết định chủ động dừng cuộc trò chuyện, không truy hỏi thêm. Nàng đã có thể bước tiếp nếu như Wayo không vội vàng nắm lấy cổ tay nàng níu lại. Khun Blue, làm ơn nghe tôi nói hết đã. Nhưng trông Khun Wayo có vẻ rất khó xử trước câu hỏi của tôi. Không phải khó xử, mà là bởi vì bây giờ, cảm xúc của tôi dành cho người không chỉ đơn thuần là thích nữa. Có nghĩa là gì? Có thể vì chúng ta đã cùng nhau trải qua nhiều nguy hiểm chỉ trong chưa đầy 1 tháng quen biết, có vẻ còn quá sớm để nói ra điều này, nhưng tôi rất chắc chắn về cảm xúc của mình. Vậy thì Khun Wayo có cảm xúc gì với tôi? Catherine lại hỏi, đồng thời nhìn thẳng vào đôi mắt đang chăm chú dõi theo nàng, chờ đợi một câu trả lời. Đôi tay Wayo vẫn giữ chặt lấy tay nàng, lòng bàn tay ướt đẫm mồ hôi, thậm chí còn có chút run rẩy, ngay cả Catherine cũng có thể cảm nhận được sự căng thẳng đó. Xin lỗi, có thể tôi đã quá tự phụ. Xin lỗi, vì đã không biết thân phận của mình. Xin lỗi, vì một kẻ thấp hèn như tôi không thể tiếp tục giấu kín tình cảm này như một bí mật. Xin lỗi, vì dù đã tự nhắc nhở bản thân hết lần này đến lần khác về cái gọi là thân phận và chuẩn mực, nhưng cuối cùng vẫn không thể kìm nén cảm xúc trong trái tim mình. Người nói dừng lại một chút, bởi vì, tôi yêu em, Khun Blue. Cuối cùng, nữ trung úy cảnh sát tài ba ấy đã lấy hết can đảm thổ lộ tình cảm mà cô đã giấu kín bấy lâu nay. Cô chọn đúng thời điểm thích hợp, khi chính Catherine là người đặt câu hỏi, để bày tỏ cảm xúc trong trái tim mình. Nhưng, lòng cô vẫn thấp thỏm lo lắng, không biết vị công chúa cao quý ấy sẽ phản ứng ra sao. Nếu tình huống xấu nhất xảy ra, có lẽ công chúa Catherine sẽ cảm thấy ghê tởm vì sự ngông cuồng của cô mà ghét bỏ cô, không bao giờ muốn gặp lại cô nữa. Suy cho cùng, cô đã quá mạo muội khi thốt ra những lời đó, bất chấp sự khác biệt về địa vị, cũng không màng đến khoảng cách giữa hai người. Nếu điều đó thực sự xảy ra, công chúa có thể sẽ không còn cần đến một hộ vệ dành cho nàng thứ tình cảm vượt ngoài bổn phận như vậy nữa. Nhưng nếu nghĩ tích cực hơn, có lẽ vẫn còn một tia hy vọng. Dù chỉ là 1% nhỏ nhoi, ít nhất là vào lúc này, khuôn mặt xinh đẹp ấy vẫn đang ở trước mặt cô, lặng lẽ lắng nghe. Catherine không rút tay khỏi bàn tay Wayo đang nắm giữ, cũng không quay lưng rời đi. Dù Wayo không dám mong cầu tình cảm của đối phương sẽ giống như mình, cô vẫn hy vọng rằng, ngay cả khi không thể đáp lại tình yêu này, công chúa cũng sẽ không vì thế mà ghét bỏ cô. Vậy tôi là người thứ mấy trong những mối tình của Khun Wayo? Hả? Khun Wayo từng nói với tôi rằng, tình yêu của Khun Wayo luôn rất ngắn ngủi, vội đến lại vội đi. Có thể cảm giác mà Khun Wayo dành cho tôi bây giờ chỉ đơn thuần là sự bồng bột nhất thời, chỉ là vì hoàn cảnh đặc biệt khiến chúng ta gần gũi nhau hơn. Vì thế, tôi hy vọng Khun Wayo sẽ nghiêm túc suy nghĩ lại, rốt cuộc xem đây là tình yêu, hay chỉ là một sự say nắng nhất thời. Chính vì đã từng trải qua vô số lần say nắng, nên tôi mới có thể phân biệt rõ ràng người đó, Khun Blue, chính là tình yêu của tôi. Tôi không phản đối việc Khun Wayo có tình cảm với tôi. Nhưng rất tiếc, vì tôi không thể đáp lại tình cảm của Khun Wayo. Công chúa Catherine nói với giọng điệu có chút do dự, lời tỏ tình của Wayo nằm ngoài dự đoán của nàng, cũng không phải câu trả lời mà nàng muốn nghe. Nàng chỉ muốn xác nhận xem liệu Wayo có yêu thích mình hay không, nhưng đối phương lại trực tiếp thốt ra chữ yêu. Một điều đối với Catherine mà nói có phần quá thẳng thắn. Dù sao đi nữa, nàng vẫn chưa thực sự hiểu được thế nào gọi là tình yêu. Vậy cho nên, nàng cảm thấy bản thân không thể chỉ vì sự yêu thích của Wayo dành cho mình, mà vội vàng chấp nhận hay đáp lại. Nàng cần nhiều thời gian hơn để suy ngẫm, để phân biệt rõ giữa tình yêu và say nắng, cũng như hy vọng Wayo sẽ dành thời gian để nghiêm túc xem lại tình cảm của chính mình. Chỉ cần Khun Blue không ghét tôi, không tức giận với tôi, là tôi đã thấy mãn nguyện rồi vì có thể nói ra những điều này. Chúng ta đi tiếp thôi, tôi muốn đến nơi sớm một chút. Trước khi xuất phát, tôi còn một điều nữa muốn nói. Là chuyện gì? Đối với tôi, Khun Blue sẽ là tình yêu cuối cùng trong đời. Dù tình cảm này có được đáp lại hay không, tôi vẫn sẽ không thay đổi. Không có âm thanh đáp lại. Bởi vì, giữa cuộc đời không mục đích này, Wayo đã tìm thấy tình yêu mà cô ấy vẫn luôn tìm kiếm. Dù ngày mai có ra sao, dù có bao nhiêu khó khăn buộc phải đối mặt, cô cũng sẵn sàng chiến đấu với tất cả. Bởi vì, cô đã hiểu được ý nghĩa để tồn tại của cuộc đời mình, chính là để bảo vệ và chăm sóc Catherine. Nhưng kế hoạch ban đầu là sau khi hoàn thành sứ mệnh ở Vịnh, Điện Hạ sẽ trở về Medellin vào tuần sau mà. Nếu đó là mong muốn của ta, và Phụ Hoàng không phản đối, thì trước khi trở về Medellin, ta chọn đến Thái Lan để nghỉ dưỡng cá nhân. Isabel sẽ thay mặt Phụ Hoàng ngăn cản ta sao? Thần nữ không dám làm trái ý muốn của công chúa Điện Hạ. Vậy thì hãy sắp xếp theo ý muốn của ta, Isabel. Thần nữ lập tức tuân lệnh. Helena nhìn Isabel, trưởng thị nữ có vẻ ngạc nhiên trước quyết định của công chúa Catherine khi muốn đến Thái Lan một lần nữa. Dù vài tuần trước nàng ta vừa hoàn thành chuyến thăm Thái Lan, lần này thì như một con rối bị thao túng dưới lý do làm theo mệnh lệnh của Grace.
Nhưng dù là một con rối, nàng ta cũng không thể nào chống lại mệnh lệnh của Grace. Biết rằng việc trở lại Thái Lan lần nữa là một quyết định vô cùng nguy hiểm, nhưng nàng ta không còn lựa chọn nào khác. Helena, mọi thứ được sắp xếp xong chưa? Đúng theo yêu cầu của cô rồi, Grace. Isabel sẽ thu xếp một chuyến đến Thái Lan mang tính chất cá nhân. Dù cô ta có vẻ nghi ngờ quyết định của công chúa, nhưng không dám làm trái lệnh, bởi vì tối qua, đích thân quốc vương Arthur đã phê chuẩn yêu cầu nghỉ dưỡng của tôi. Ngài bảo tôi cứ ở lại Thái Lan bao lâu tùy thích, đến khi tôi hài lòng thì về lại Medellin. Có quyền lực trong tay thật tốt, mọi chuyện đều sẽ diễn ra đúng như chúng ta mong muốn. Nhưng như vậy chẳng phải quá nguy hiểm sao? Không phải cô nói Henry đã đến Thái Lan thực hiện nhiệm vụ quan trọng rồi à? Vậy thì chúng ta còn theo sau làm gì? Tôi chỉ muốn tự mình xác nhận mọi thứ. Sau khi trở về Medellin, cô sẽ nhanh chóng đăng cơ với tư cách là người thừa kế hợp pháp mà quốc vương Arthur công nhận. Tôi không muốn có bất kỳ sai sót nào phá hủy kế hoạch vĩ đại của chúng ta. Grace mỉm cười sắc lạnh, trong ánh mắt lóe lên tia nhìn đắc ý. Kế hoạch báo thù mà cô ta ấp ủ bấy lâu đối với hoàng thất Delena đã sắp hoàn thành. Từ Thái thượng hoàng Alderic đến quốc vương Arthur, rồi đến công chúa Catherine, thậm chí ngay cả hoàng tử Carol. Chỉ cần mang dòng máu của hoàng thất Delena, cô ta đều muốn bọn họ bị hủy diệt không chừa một ai. Dù đã cử Henry đi ám sát công chúa Catherine, nhưng cô ta vẫn không an tâm. Lựa chọn quay lại Thái Lan lần này là vì sợ Henry thất bại, thậm chí có thể phản bội và đứng về phía công chúa Catherine. Dù gì thì, hoàng thất Delena cũng từng ban ân huệ cho gia tộc của Henry. Giữa họ vốn không có mối thù sâu nặng nào. Cô ta lo lắng rằng tình yêu của Henry dành cho cô ta vẫn chưa đủ để thúc đẩy hắn thực hiện nhiệm vụ cuối cùng này. Nếu Henry thất bại, lần này, chính tay tôi sẽ kết thúc mọi chuyện. Khôn Ueyo, Catherine khẽ gọi tên người đã cùng nàng ẩn náu trong khu rừng này. Không có bóng dáng của Ueyo trong căn nhà, chỉ có mỗi bữa tối đã được chuẩn bị sẵn đặt ngay ngắn trên bàn, nhưng cô ấy lại không đến gõ cửa hay để lại bất kỳ một lời nhắn nào. Trong lòng nàng dấy lên một chút nghi hoặc, căn nhà này im ắng một cách lạ thường. Kể từ khi họ đặt chân đến nơi trú ẩn giữa rừng sâu này, bầu không khí đã trở nên lạnh lẽo hơn bao giờ hết. Sau cuộc trò chuyện trên đường, cả hai đều lui về không gian riêng tư của mình. Catherine ngoài miệng nói nàng mệt và cần nghỉ ngơi, nhưng thực tế là dù đã nằm trên chiếc giường êm ái, nàng vẫn không tài nào chợp mắt được. Cô ấy đã đi đâu mà chẳng nói một tiếng nào. Nàng đưa mắt nhìn quanh, thậm chí còn không tìm thấy một mẩu giấy ghi chú nào để lại. Nhìn ra ngoài cửa sổ, xung quanh ngôi nhà cũng không thấy bóng dáng của Ueyo. Mặc dù bữa tối trên bàn trông ngon miệng hơn hẳn những món dân dã họ từng thưởng thức trên đảo. Nhưng trong bầu không khí yên ắng thế này, Catherine không hề có tâm trạng để ăn một mình. Nàng rời khỏi căn nhà, men theo tiếng nước chảy róc rách mà đi về phía trước. Chỉ sau vài phút, nàng đã tìm thấy người mình đang kiếm tìm. Ueyo đang một mình ngồi trên một tảng đá bên dòng suối dưới chân thác nước. Ueyo ngồi đó, như thể đang thư giãn tinh thần hoặc chìm đắm trong suy tư, tiếng nước chảy và thác nước tạo nên những thanh âm tự nhiên như một bản nhạc nhẹ nhàng giúp cô ấy tạm thời buông lỏng sự cảnh giác vốn có. Hoặc có thể, suy nghĩ của cô ấy đã trôi dạt quá xa, đến mức không hề nhận ra sự xuất hiện của nàng. Catherine lặng lẽ đứng đó, nhìn cô ấy, trong lòng dâng lên một cảm xúc phức tạp. Khôn Ueyo khoác cái này vào đi. Khôn Blue, nếu cô mà bị ốm, thì ai sẽ ở đây chăm sóc tôi chứ? Ueyo Watinoanic hoàn toàn sững sờ khi nhận được sự quan tâm dịu dàng từ công chúa Catherine Blue Delena. Catherine cầm lấy chiếc khăn choàng và nhẹ nhàng phủ lên vai Ueyo. Ueyo vội vàng muốn trả lại, nhưng khi nhìn thấy gương mặt xinh đẹp của Catherine khẽ lắc đầu từ chối. Cô mới không dám tiếp tục từ chối nữa. Catherine sau đó không chút do dự ngồi xuống bên cạnh cô, trên một tảng đá lạnh buốt. Khôn Blue không lạnh sao? Gió lớn như vậy. Không lạnh, nếu Khôn Blue không lấy lại, thì chúng ta chia đôi. Mặc dù cô có ý định giữ khoảng cách, nhưng nàng lại không chọn cách tránh xa mà tiến đến gần cô hơn cho đến khi vai kề vai. Bởi vì cùng chia sẻ một chiếc khăn choàng không quá rộng, nên khoảng cách giữa hai người gần gũi đến mức khiến cảm xúc của Ueyo trở nên rối bời. Không chắc liệu Catherine có cảm giác giống mình hay không. Từ trước đến nay, cô chưa bao giờ đùa cợt với tình cảm của bất kỳ ai, cũng chưa từng giả vờ yêu ai. Nhưng tại sao số phận hết lần này đến lần khác tàn nhẫn với cô như vậy? Cô đã làm sai điều gì mà phải chịu đựng sự trêu đùa đến từ vị công chúa này? Lúc nãy không thấy Khôn Ueyo đâu, tôi thực sự rất lo đấy. Xin lỗi vì đã không báo trước với Khôn Blue là sẽ ra thác nước ngồi một lát. Chỉ là vô tình đi ngang qua, thấy phong cảnh đẹp quá nên mới muốn ở lại lâu hơn một chút. Đừng nói với tôi là Khôn Ueyo đã ngồi đây suốt từ lúc đến đây đấy nhé. Nếu không tính thời gian quay về chuẩn bị bữa tối cho Khôn Blue, thì đúng là vậy. Tôi chỉ muốn ngồi đây suy nghĩ chút chuyện thôi. Cô giận tôi, đúng không? Nghe vậy, Ueyo quay đầu nhìn người vừa hỏi mình. Câu hỏi đột ngột này không khác gì lúc trên đường đến nơi đây, khi công chúa Catherine Blue Delena thẳng thắn hỏi cô có yêu thích nàng không, hay cô cảm thấy thế nào về nàng. Nếu nói công chúa Catherine là người nói một là một, thì còn phải bổ sung rằng nàng là kiểu người thẳng thắn đến mức không biết ngại là gì. Mỗi câu nói của nàng đều như một cú đánh mạnh vào trái tim Ueyo, khiến cô mất cảnh giác và rối bời. Thực ra, đáng lẽ tôi mới là người phải hỏi Khôn Blue, rằng liệu em có giận tôi vì lời thú nhận đó không? Tại sao tôi phải giận? Dù sao thì cũng là tôi hỏi trước kia mà. Dù vậy,
Tôi cũng không phải đang giận Khun Blue, mà là tôi đang sợ hãi. Sợ tôi, bộ trông tôi đáng sợ lắm sao? Vẻ đẹp của công chúa Catherine Blue Delena không hề liên quan đến hai chữ, đáng sợ. Dù nhìn từ góc độ nào đi chăng nữa, gương mặt nàng lúc nào cũng mang theo sự thanh tao và mỹ lệ. Ngay cả khi giận dữ, khí chất cao quý ấy vẫn khiến trái tim Ueyo bất lực mà đầu hàng. Tôi chỉ sợ bị Khun Blue ghét bỏ, tôi sợ rằng Khun Blue sẽ cảm thấy không thoải mái, thậm chí không muốn ở bên cạnh tôi nữa. Vì bây giờ Khun Blue đã hoàn toàn biết rõ tâm tư của tôi rồi. Vậy thì Khun Ueyo nghĩ tôi ở đây là vì cảm thấy không thoải mái sao? Không có âm thanh đáp lại. Lạ thật, rõ ràng giữa chúng ta không có gì thay đổi, nhưng người thay đổi lại chính là Khun Ueyo. Catherine nhìn người trước mặt, khuôn mặt đầy vẻ kinh ngạc như thể bị nàng bắt trúng tim đen. Ueyo, người luôn kiên cường và mạnh mẽ, giờ đây lại lộ ra dáng vẻ bối rối, hoàn toàn khác xa dáng vẻ không biết sống chết là gì. Kể từ lời thú nhận đó, Ueyo đã hành động như thể cô đang cố ý muốn tách mình rời xa nàng. Mặc dù nàng không đáp lại lời thú nhận, nhưng nàng không hề từ chối hay cố giữ khoảng cách với Ueyo. Dù Khun Blue có yêu cầu, tôi cũng làm sao có thể cư xử như trước đây được nữa chứ. Tôi vừa mới thổ lộ rằng tôi yêu em mà. Tôi biết Khun Ueyo yêu tôi, dù bây giờ chưa thể đáp lại, bởi vì tôi vẫn chưa hiểu rõ tình yêu thực sự là gì. Nhưng tôi hy vọng Khun Ueyo sẽ đối xử với tôi giống như trước đây, có được không? Có thể một ngày nào đó, tôi sẽ hiểu được ý nghĩa của tình yêu. Chỉ cần Khun Blue không cảm thấy khó chịu, tôi sẽ cư xử giống như trước đây. Nhưng nếu tôi có lỡ làm gì vượt quá bổn phận hay thiếu chuẩn mực, Khun Blue hãy nhắc nhở tôi nhé. Nếu đó là chuyện khiến tôi không thoải mái, tôi nhất định sẽ ngăn cản và nhắc nhở cô. Hai người sau đó im lặng một lúc, bầu không khí dần trở nên yên tĩnh ngoài những tiếng nước róc rách chảy. Nếu có bất kỳ tiến triển nào, ngài Watit sẽ thông báo cho chúng ta chứ? Bà nói nếu có tin khẩn, hoặc xác nhận có người của Madeline đến Thái Lan, ông ấy sẽ tìm cách báo tin cho tôi và Khun Blue để chúng ta chuẩn bị sẵn sàng. Nhưng nếu không phải tình huống cấp bách, ông ấy sẽ không cử người đến. Vì nếu chẳng may bị kẻ địch theo dõi đến đây, chúng ta sẽ gặp nguy hiểm. Tôi không nghĩ có bất kỳ nơi nào ở Thái Lan có thể hoàn toàn thoát khỏi tầm kiểm soát của Grace. Nếu cô ta muốn tìm tôi, sớm muộn gì cũng sẽ lần ra dấu vết, chỉ là vấn đề thời gian thôi. Catherine tin chắc điều đó. Nàng biết không bao lâu nữa, Grace và quân phản loạn sẽ xuất hiện, trực diện đối đầu với nàng để giải quyết mọi ân oán. Còn hiện tại thì, điều duy nhất nàng có thể làm chính là cầu mong kế hoạch mình vạch ra phối hợp với em trai sẽ diễn ra suôn sẻ. Nếu Carol thành công, không chỉ nàng và Ueyo, mà tất cả những người ở đây đều sẽ được an toàn. Hy vọng những người bạn của hoàng tử Carol sẽ truyền tin đến trước khi quân phản loạn hành động. Tôi cũng mong là vậy. Carol sẽ nhận được bức thư tôi viết tay và chuyển đến phụ hoàng, trong thư tôi đã nói rất rõ phải giấu kín chuyện này với huân tước Antoine. Tôi tin phụ hoàng và Carol sẽ tìm được cách bảo vệ tôi và Khun Ueyo. Đến lúc đó, khi mọi chuyện kết thúc, Khun Blue sẽ trở về Madeline, phải không? Khun Ueyo, Madeline là nhà của tôi. Nếu đến lúc phải chia tay, tôi chắc chắn sẽ rất nhớ em. Ueyo nói ra nỗi sợ của mình về sự chia ly và xa cách, dù ngày đó vẫn chưa đến. Chỉ cần tưởng tượng đến cảnh hai người buông tay nhau, mỗi người trở về thế giới riêng của mình, trái tim cô đã bắt đầu đau nhói. Cô sẽ đưa Catherine Blue Delena trở lại ngai vàng cao quý và quyền uy, còn bản thân một kẻ tầm thường chỉ có thể trở về với thực tại. Những ký ức đẹp đẽ ấy sẽ như một giấc mộng mà cô sẽ khắc cốt ghi tâm suốt cuộc đời. Ở Thái Lan không có máy bay sao? Ý em là gì? Madeline dù xa, nhưng Khun Ueyo vẫn hoàn toàn có thể đến đó mà. Tôi, với tư cách là chủ nhà, rất hoan nghênh Khun Ueyo. Tôi tin phụ hoàng và Carol cũng sẽ rất chào đón Khun Ueyo, vì là ân nhân của tôi, là người đã cứu mạng tôi. Vậy nếu tôi muốn chuyển đến đó sống vĩnh viễn luôn thì sao? Ở đó có công việc nào mà tôi có thể làm không? Ở Madeline, vệ binh đã đủ nhiều rồi, là không cần phải phiền đến Khun Ueyo đâu. Vậy còn chức trách nào khác không? Khun Blue nghĩ có khả năng không? Tôi không chắc lắm, tôi hiện tại chưa có quyền hạn như phụ hoàng để có thể sắp xếp một vị trí cho Khun Ueyo. Catherine trả lời một cách mơ hồ, nàng hiểu rõ hàm ý trong lời nói của Ueyo, nhưng cố tình vờ như không hiểu, dùng những câu trả lời lấp lửng để tránh chủ đề này. Nàng không muốn Ueyo nuôi hy vọng viển vông về tương lai, cũng không muốn vì phản ứng của mình khiến cô ấy thất vọng. Vì vậy, Catherine chỉ có thể trả lời một cách khéo léo và tinh tế nhất có thể. Chuyện này không cần phải phiền đến quốc vương Arthur đâu, chức vị tôi muốn, chỉ có em mới có thể ban cho. Tôi muốn nghỉ ngơi rồi, nếu Khun Ueyo cần lập kế hoạch, thì hãy tiếp tục đi. Nữ sĩ quan cảnh sát tài ba dõi theo bóng lưng Catherine vội vàng kết thúc cuộc trò chuyện và rời đi. Không khó để đoán nàng lại một lần nữa chọn cách trốn tránh. Mỗi khi phải đối mặt với một chủ đề khó tiếp tục, hoặc sợ rằng cảm xúc của mình sẽ bị bại lộ. Vị công chúa vốn không giỏi nói dối ấy luôn chọn cách rời đi trước. Đối với Ueyo, điều này cũng chẳng còn xa lạ nữa. Chúng ta chỉ có một tuần để giải quyết mọi chuyện, công chúa sau đó sẽ quay trở lại Thái Lan. Tôi hiểu rồi, đại nhân Henry, nhưng từ sau khi giúp ngài xử lý trung úy Ueyo lần trước, tôi đã bị đại tướng Watit theo dõi sát sao. Tuy chưa bị tuyên truyền công tác, nhưng việc tìm kiếm thông tin về Ueyo và người phụ nữ biến mất cùng cô ta trở nên vô cùng khó khăn. Hơn nữa, bây giờ Ueyo đã bị đình chỉ công tác rồi,
Đó là vấn đề của ông, không phải của bọn ta. Nếu đã quyết định hợp tác, ông phải hoàn thành nhiệm vụ. Nếu vi phạm thỏa thuận, ta nghĩ cục trưởng Santi chắc hẳn hiểu rõ hậu quả sẽ như thế nào. Mong ngài hãy bình tĩnh, được chứ? Tôi đảm bảo sẽ nhanh chóng tìm ra tung tích của Trung úy Ueyo và người mà đại nhân Henry đang tìm. Ta sẽ chờ câu trả lời của ông trong vòng 3 ngày nữa. Henry đưa ra tối hậu thư với cục trưởng Santi, kẻ có liên quan đến vụ việc và đã nhận một số tiền lớn để hỗ trợ truyền tin. Thời gian chỉ còn lại 1 tuần, Grace và Helena, kẻ giả mạo công chúa, sẽ sớm quay lại Thái Lan. Nếu nhiệm vụ lần này thất bại, đây có thể sẽ là cơ hội cuối cùng của họ. Chú sai, cảm ơn chú đã đến truyền tin. Trên đường về nhớ cẩn thận nha ạ. Tiểu thư Long cũng phải giữ gìn sức khỏe. Phu nhân căn dặn tôi nhắc nhở cô phải tự chăm sóc bản thân thật tốt, còn lão gia thì nói nếu thấy pháo sáng bắn lên gần khu nghỉ dưỡng, cô phải lập tức hành động theo kế hoạch. Cháu hiểu rồi ạ. Ueyo tiễn chú sai, một nhân viên kỳ cựu của gia đình mẹ cô. Ông ấy đã phụ trách quản lý khu nghỉ dưỡng của gia tộc và lần này được cử đến để hỗ trợ đảm bảo an toàn cho nơi ẩn náu tạm thời này của Ueyo và Blue trong khu rừng, dù ông ấy chẳng rõ thân phận của người mà Ueyo đang bảo vệ là ai. Nhưng dựa vào những tin tức từ ba cô truyền đến, cô cảm thấy vô cùng lo lắng và bất an. Khi tin tức nói về việc Henry cùng đồng lõa nhập cảnh trái phép vào Thái Lan, và khi biết cựu cấp trên Santi của mình đang tiếp tay cho họ, thì nỗi bất an trong lòng Ueyo lại càng lớn hơn. Mặt khác, chỉ vài ngày nữa, kẻ giả mạo công chúa Catherine sẽ lại đến Thái Lan với lý do nghỉ dưỡng riêng. Nhưng, Ueyo và những người biết sự thật đều hiểu rõ, đằng sau chuyến đi đó là một âm mưu không hề đơn giản. Khi quân phản loạn ngày càng táo tợn hơn, tình thế chắc chắn sẽ càng trở nên nguy hiểm hơn bao giờ hết. Có vẻ như hồi kết của mọi chuyện sắp đến gần rồi. Giọng nói của nữ sĩ quan cảnh sát tràn đầy lo lắng và nặng nề. Thế nhưng, khi vô tình bước ngang qua ngôi nhà và nhìn thấy cảnh tượng trước mắt, áp lực trong lòng cô dường như được vơi đi phần nào. Đó là một khung cảnh trong sáng và tươi đẹp, xua tan mọi u ám trong trái tim cô. Catherine đang say mê ngắm nhìn vẻ đẹp của khung cảnh xung quanh. Những bông lan dại dù có đẹp đến mấy cũng không thể nào sánh bằng vẻ đẹp của nàng. Vị công chúa tao nhã đang ngắm nhìn khóm hoa bên cạnh ngôi nhà gỗ, khí chất cao quý của nàng khiến Ueyo không thể nào rời mắt. Cô cứ như thế đứng yên tại chỗ, lặng lẽ chiêm ngưỡng một lúc lâu, cho đến khi Catherine quay đầu lại để ý đến cô và nhẹ giọng gọi tên cô. Khôn Ueyo đến đúng lúc lắm đó. Em đang làm gì vậy? Tôi tình cờ phát hiện có một loài hoa rất đẹp. Nó được gọi là hoa lan dại. Hoa lan dại, cái tên nghe thật hay, nhưng nó có ý nghĩa gì không? Tôi cũng không rõ lắm, không có điện thoại để tra cứu. Đợi khi nào có cơ hội, tôi sẽ nói cho em biết. Không sao, chỉ cần nó đẹp là đủ rồi. Nhưng tiếc là lúc tôi hái xuống, cánh hoa lại bị rụng mất. Ueyo nhìn đóa hoa lan đã rời khỏi cành trên tay Catherine. Nàng công chúa nhẹ nhàng mở lòng bàn tay, giọng nói mang theo niềm vui khi kể về phát hiện nhỏ bé của mình. Bầu không khí tươi sáng ấy khiến Ueyo bất giác vươn tay, cầm lấy bông hoa và nhẹ nhàng cài lên tai Catherine. Khoảnh khắc đó, vẻ đẹp của nàng dường như đạt đến một tầm cao mới, không lời nào có thể diễn tả, thậm chí không một ai sánh bằng. Bây giờ, thực sự rất đẹp. Không có âm thanh đáp lại. Vẻ đẹp của Catherine khiến cả khu rừng rộng lớn với muôn loài hoa rực rỡ cũng trở nên lu mờ. Ánh hào quang của nàng là vô song. Tôi nên trở về rồi. Khôn Blue, đừng đi theo tôi. Cẩn thận, phía đó có suối. Trước khi cô còn chưa kịp kết thúc lời cảnh báo của mình, thì thân hình mảnh mai thanh nhã của nàng bởi vì lùi lại mà trượt chân, mất thăng bằng trên những tảng đá rồi ngã xuống dòng suối. Mặc dù nước ở gần bờ không sâu, nhưng cú ngã bất ngờ đã khiến nàng hoảng sợ đến mức hoàn toàn không thể đứng vững. May mắn vì có một người không chút do dự nhảy xuống cùng nàng, để mặc cho bản thân ướt sũng, ôm lấy nàng thật chặt, giữ nàng an toàn trong vòng tay. Không sao rồi, Khôn Blue, an toàn rồi. Khôn Ueyo, vừa rồi ngã xuống có bị thương ở đâu không? Tôi không sao. Khôn Blue, đừng sợ, hãy thử đứng lên đi, nước ở chỗ này không sâu đâu, không giống phía thác nước, nơi đó có thể còn sâu hơn nhiều. Dù nước sâu hay cạn, tôi cũng không thể bơi. Catherine thẳng thắn thừa nhận với người hộ vệ của mình, dù Ueyo đã buông tay khỏi eo nàng, chỉ nhẹ nhàng đỡ lấy nàng để làm điểm tựa, giúp nàng cảm thấy an toàn hơn mà không gây ra bất kỳ sự khó chịu hay ngượng ngùng nào. Vậy tại sao hôm đó khi tôi rơi xuống biển, Phai lại nói Khôn Blue là người đã nhảy xuống cứu tôi? Bởi vì lúc đó, tôi rất sợ. Từ nay đừng làm vậy nữa, dù có sợ đến mấy cũng không được liều lĩnh làm những chuyện nguy hiểm đến tính mạng như vậy. Khôn Blue, hứa với tôi, được chứ? Giọng Ueyo mang theo sự kiên định, ánh mắt tràn đầy lo lắng. Rõ ràng cô thật lòng muốn Catherine biết cách tự bảo vệ mình, không dễ dàng đặt bản thân vào nguy hiểm nữa. Catherine im lặng. Ueyo chăm chú nhìn người con gái trước mặt, đôi môi nàng mím chặt, như thể đang suy tư điều gì, nhưng vẫn không chịu đưa ra lời hứa. Yêu cầu của Ueyo không hề quá đáng, cô chỉ muốn Catherine trân trọng mạng sống của mình. Bởi vì đối với Ueyo, mạng sống của nàng không chỉ là quý giá với riêng cô, mà còn liên quan đến tương lai của hàng triệu người dân trên mảnh đất Medellin. Khôn Blue, trả lời tôi đi, chuyện này thực sự rất quan trọng, nó liên quan đến tính mạng và sự an toàn của em. Mạng sống của cô cũng rất quan trọng mà. Ai nói vậy, so với mạng sống của em, tính mạng của tôi chẳng đáng là gì cả. Nếu thật sự đến lúc phải lựa chọn,
tôi sẵn sàng hy sinh để bảo vệ em. Đừng bao giờ để tôi nghe thấy những lời nói đó nữa. Khôn Blue, nữ sĩ quan cảnh sát tài ba lên tiếng, giọng cô đã dịu lại vì nhận ra cuộc đối thoại này đã chạm đến giới hạn thực sự của Catherine. Lần này khác với mọi lần, Catherine không chỉ cảnh cáo bằng lời nói, mà còn hành động để thể hiện sự tức giận và phản kháng của mình. Nàng quay lưng lại với Ueyo, thậm chí còn đi thẳng về phía vùng nước sâu hơn, mặc dù nàng vừa mới thú nhận rằng bản thân không thể bơi. Mỗi hành động của nàng đều thể hiện rõ cảm xúc mãnh liệt đang dâng trào. Khôn Blue, làm ơn dừng lại đi, nước ở dưới đó rất sâu. Sống hay chết là chuyện của tôi không cần cô lấy tính mạng của mình để đổi lấy mạng sống của tôi. Giọng nói Catherine ngập tràn trong sự phẫn nộ và đau đớn bị dồn nén. Sự kiên quyết của nàng khiến Ueyo nghẹn lời trong giây lát, nhưng lại khiến cô càng thêm lo lắng hơn khi thấy Catherine đang tiến về vùng nước nguy hiểm. Ueyo không thể do dự được nữa mà vội vàng lao đến kịp thời ngăn cản nàng. Tôi nói vậy là vì lo lắng cho Khôn Blue, tôi muốn bảo vệ em với tư cách là một người yêu em. Nếu yêu tôi, thì Khôn Ueyo không được chết, không được nói sẽ hy sinh vì tôi nữa. Làm ơn đi. Xin lỗi, tôi hiểu rồi. Nếu Khôn Blue không thích điều đó, tôi sẽ không bao giờ nói như vậy nữa. Chúng ta sẽ cùng nhau sống sót, kể cả sau này, tôi cũng sẽ luôn chờ đợi, chờ cho đến một ngày em yêu tôi. Catherine lặng người, nàng công chúa cao quý vẫn im lặng trong vòng tay đang ôm lấy mình từ phía sau. Cái lạnh lẽo của dòng suối sớm đã chẳng còn tác động gì đến nàng nữa. Thay vào đó, có một loại ấm áp kỳ lạ đang len lỏi vào tận sâu trong trái tim nàng, khiến nàng chỉ còn biết cảm nhận hơi ấm từ vòng tay ấy. Hai người cứ thế rúc vào nhau thật lâu, như thể thời gian đã ngừng trôi. Mãi cho đến khi sự lo lắng trong lòng Catherine dần dịu xuống, những ký ức đau thương về sự mất mát cuối cùng cũng tạm thời gác lại, nàng mới khẽ nghiêng người, muốn thoát khỏi sự thân mật gần như ngột ngạt này. Cho đến khi nàng xoay người lại, ánh mắt lập tức chạm vào đôi mắt của người vẫn luôn dõi theo mình. Trong đôi mắt ấy phản chiếu hình bóng nàng, một ánh nhìn kiên định, chân thành và trung thành tuyệt đối, chứa đựng một tình yêu sâu sắc vượt trên tất cả. Khoảnh khắc ấy, dường như định mệnh lại một lần nữa thử thách họ. Giống như bao lần trước, họ luôn cùng nhau vượt qua. Nhưng lần này, tình cảm mà Ueyo đã kìm nén từ lâu dường như không còn có thể kiểm soát được nữa. Cô biết, bản thân không thể chỉ dừng lại ở 3 chữ, tôi yêu em. Vì vậy, cô đã vô thức vượt qua ranh giới mong manh cái được gọi là chuẩn mực ấy, để tiến thêm một bước về phía khao khát tận sâu trong trái tim mình. Ueyo chậm rãi tiến đến gần đôi môi của nàng công chúa cao quý, từng cử động đều rất nhẹ nhàng và ngập ngừng. Cô không hề không biết rằng hành động này có thể vượt qua giới hạn, thậm chí sẵn sàng chấp nhận bị trách phạt. Dù sao đi nữa, Catherine từng hứa rằng nếu cô có bất kỳ hành động nào không chuẩn mực, nàng sẽ lập tức ngăn cô lại. Nhưng lúc này đây, nàng lại không hề lên tiếng, cũng chẳng có lấy một lời ngăn cản nào. Thay vào đó, đôi mắt duyên dáng ấy chậm rãi khép lại, như thể lựa chọn phớt lờ mọi thứ xung quanh. Cho đến khi đôi môi cô nhẹ nhàng chạm vào, cảm giác mềm mại và ngọt ngào bỗng chốc lan tỏa, vô cùng dịu dàng và đầy trân trọng, hoàn toàn khác với nụ hôn lạnh lùng và lý trí ngày hôm đó, khi nàng buộc phải hô hấp nhân tạo để cứu lấy cô. Khoảnh khắc này đây, dường như đã kéo họ ra khỏi thế giới của thực tại, quên đi địa vị cao thấp, vứt bỏ mọi lễ nghi và phép tắc. Chỉ còn hai trái tim đang thì thầm với nhau, cùng nhau chìm đắm trong một nụ hôn dịu dàng, sâu lắng và ngọt ngào đến vô tận. Chương 12. Lựa chọn buộc phải quyết định. Một bầu không khí tĩnh lặng bao trùm lên căn nhà nhỏ nằm sâu trong khu rừng, vẫn là nơi chúng tôi cùng nhau sinh sống, như mọi ngày. Thế nhưng, vào lúc này đây, bầu không khí giữa chúng tôi lại hoàn toàn khác biệt, bởi khoảng cách giữa hai người đã gần hơn bao giờ hết. Những gì vừa xảy ra như thể khiến cả hai không còn cơ hội chống lại khao khát tận sâu trong đáy lòng, tức khắc mà kiềm chế được nữa. Khoảnh khắc đặc biệt đó kéo dài lâu đến mức khi chúng tôi cảm thấy thỏa mãn, chúng tôi mới dần lấy lại ý thức. Cơn gió nhẹ nhẹ thoảng qua, mang theo hơi lạnh cùng làn nước suối còn đọng lại trên da thịt, giúp chúng tôi tỉnh táo vào giây phút buông nhau ra. Ueyo là người lên tiếng trước, đề nghị Catherine quay trở lại nhà, rồi dìu nàng đi. Cô cảm nhận được cơ thể Catherine có chút mất sức, dường như vẫn còn đắm chìm trong dư âm của những gì vừa diễn ra. Khi về đến nhà, Ueyo giục Catherine đi tắm trước và thay quần áo sạch sẽ. Lo sợ nàng sẽ bị nhiễm lạnh, còn bản thân cô thì vào phòng tắm sau cùng. Đến khi bước ra, cô nhìn thấy công chúa đã ngồi trước gương, cẩn thận chải mái tóc dài suôn mượt của mình. Ueyo lặng lẽ ngồi bên mép giường, vừa hong khô tóc, vừa kín đáo quan sát Catherine trong tấm gương đối diện. Nàng cẩn thận chải từng lọn tóc, dù thực ra mái tóc đó vốn đã mềm mượt, chẳng hề lộn xộn hay rối rắm gì. Ueyo nhìn nàng, trong ánh mắt chất chứa một tình yêu sâu đậm, dõi theo từng động tác của nàng. Thế nhưng, Catherine lại không hề quay lại nhìn cô, thậm chí không nói lấy một lời, khiến Ueyo không thể đoán được liệu nàng có đang tức giận vì hành động bồng bột khi nãy của cô hay không. Hoặc có khi nào, nàng đã cảm thấy chán ghét cô. Bởi chính sự thôi thúc trong cô, chính cảm xúc mà cô không thể kiềm chế được. Khôn Blue. Cô khẽ gọi, lòng dạ bồn chồn không yên. Dù sao đi nữa, cô cũng là người vượt qua làn ranh ấy, là người chủ động đặt nụ hôn lên môi đối phương. Mặc dù Catherine ban đầu có ngập ngừng đáp lại, nhưng sự vụng về ấy lại càng khiến Ueyo mất kiểm soát, khiến tim cô đập nhanh hơn bao giờ hết. Cô có thể khẳng định, đó là nụ hôn đẹp đẽ nhất, rung động nhất trong cuộc đời cô. Dù chuyện vừa xảy ra có vẻ như là kết quả mà cả hai đều cam tâm tình nguyện,
Nhưng Ueyo hiểu rất rõ, rằng cô cần phải chịu trách nhiệm, phải đưa ra một lời xác nhận còn rõ ràng hơn cả câu, tôi yêu em. Rốt cuộc, mối quan hệ giữa họ đã đi quá xa, xa đến mức không thể quay đầu lại, không thể trở về thời điểm trước nụ hôn đầu tiên ấy. Khun Ueyo đang làm gì vậy? Tôi xin lỗi vì những gì đã xảy ra. Catherine nhìn người hộ vệ của mình, chỉ thấy Ueyo chậm rãi tiến lại gần, sau đó quỳ xuống trước mặt nàng, cúi đầu đầy khiêm nhường và hối lỗi. Đây là một mặt của Ueyo mà Catherine chưa từng chứng kiến trước đây, mặc dù ngay từ đầu cô ấy biết rõ thân phận của Catherine. Nhưng Ueyo chưa bao giờ khiến nàng cảm thấy xa cách, cũng như chưa từng tỏ ra yếu thế như lúc này. Giờ đây, hành động của cô ấy lại mang một sự khiêm nhường chưa từng có. Khun Blue có tức giận không? Hay là, đã bắt đầu chán ghét tôi rồi? Catherine nhìn xuống, thấy Ueyo nhẹ nhàng nắm lấy tay mình, sau đó đặt nó lên má cô ấy. Trong đôi mắt Ueyo, hiện rõ sự dịu dàng xen lẫn một chút dè dặt, như thể đang tìm kiếm sự tha thứ từ nàng. Hành động ấy quá đỗi chân thành và trìu mến, đến mức dù trong lòng có thực sự tức giận. Catherine cũng không thể nổi giận với người trước mặt, người yêu nàng sâu đậm đến mức sẵn sàng hy sinh tất cả, kể cả bản thân, vì nàng. Trên thực tế, nàng hiểu rõ, rằng bản thân cũng không hoàn toàn vô tội. Giây phút trong dòng suối ấy, không chỉ Ueyo mất kiểm soát, mà ngay cả nàng còn để mặc bản thân chìm đắm trong cảm xúc ấy. Rõ ràng nàng từng hứa, nếu đối phương vượt quá giới hạn, nàng sẽ ngăn cản. Sẽ nhắc nhở cô ấy phải biết chừng mực, nhưng đến khoảnh khắc thực sự xảy ra, nàng lại không thể mở miệng nói bất kỳ điều gì, bởi tận sâu trong đáy lòng, nàng cũng muốn chạm vào, muốn trải nghiệm thứ tình cảm ngọt ngào ấy. Nàng không hối hận vì nụ hôn đầu tiên của mình thuộc về Ueyo. Nếu Khun Ueyo nghĩ tôi sẽ tức giận, vậy tại sao còn hôn tôi? Bởi vì, vào khoảnh khắc đó, em đã không ngăn cản tôi. Tôi không thích câu trả lời này. Giọng Catherine lộ rõ vẻ không hài lòng, tôi không phải một công chúa dễ dàng rung động như vậy. Tôi luôn biết Khun Blue là một vị công chúa, cao quý và thanh tao. Còn tôi, chỉ là một kẻ tầm thường, đáng lẽ không nên khiến em bị vấy bẩn bởi tôi. Catherine im lặng nhìn Ueyo, ánh mắt thoáng chút trầm ngâm, rồi khẽ thở dài. Nàng biết Ueyo không hề hối hận, cô ấy chỉ sợ rằng tình cảm của mình quá tầm thường, không xứng đáng được đón nhận. Nhưng bản thân nàng lẽ nào không giằng xé? Không phân vân rằng liệu mối quan hệ này có nên tồn tại hay không? Tôi chưa bao giờ nghĩ bản thân bị vấy bẩn vì những gì đã xảy ra. Xin lỗi, từ nay, tôi sẽ cố gắng kiềm chế tình cảm của mình, sẽ không làm bất cứ những điều không nên làm nữa. Mặc dù Catherine đã rộng lượng tha thứ cho cô, thậm chí không xem sự động chạm của cô là một sự xúc phạm đến tôn nghiêm của mình, nhưng Ueyo vẫn không thể gạt bỏ cảm giác tội lỗi trong lòng. Thế nên, cô dùng giọng điệu chắc chắn để hứa hẹn, thể hiện quyết tâm của bản thân. Dù rằng nụ hôn ấy đã khiến cô lún sâu vào tình yêu dành cho Catherine đến mức không thể nào thoát ra được nữa. Cô vẫn sẽ không làm gì vượt quá giới hạn, càng không thể phụ lòng tin của công chúa dành cho mình. Ý Khun Ueyo là, từ nay về sau, sẽ không chạm vào tôi nữa. Đúng vậy, tôi sẽ không mạo phạm em, có lẽ cả đời này, tôi cũng không dám chạm vào em lần nào nữa. Ngay cả khi được tôi cho phép, Khun Ueyo vẫn sẽ từ chối sao? Ueyo trợn tròn đôi mắt, ngước lên nhìn Catherine đầy kinh ngạc. Cô vẫn đang quỳ dưới đất, thấp hơn Catherine, trông chẳng khác nào một hiệp sĩ kiêu hãnh giờ đây lại cam tâm khuất phục dưới chân nàng công chúa cao quý. Nhưng, lời nói ấy lại lập tức khiến trái tim cô trở nên loạn nhịp. Chỉ một câu nói và ánh mắt của nàng thôi đã dường như nắm giữ toàn bộ thể xác và tâm trí cô một cách dễ dàng rồi. Em vừa nói gì? Khóe môi Catherine hơi cong lên, ánh mắt sâu thẳm, nhưng ngay giây tiếp theo, dường như nàng nhận ra lời nói của bản thân đã quá táo bạo, liền nhanh chóng thu lại cảm xúc, thản nhiên đáp. Không cần bận tâm những gì tôi vừa nói, tôi tôn trọng quyết định của Khun Ueyo. Tâm trạng của Ueyo dần bình ổn sau cơn chấn động, nhưng khi nhìn gương mặt điềm tĩnh và thanh tao của Catherine, lòng cô lại không khỏi dậy sóng. Dù công chúa đã rút lại trọng lượng của câu nói ấy, nhưng chỉ một câu ngắn ngủi kia thôi cũng đủ để gieo vào lòng cô một cơn bão không cách nào lắng xuống được. Tựa như một người từ cõi chết sống lại, công chúa Catherine dường như rất giỏi đưa cô vào vực thẳm cảm xúc tưởng chừng như sắp nghẹt thở, rồi lại kéo cô ra, cứu vớt cô một lần nữa. Dù là lần Catherine cứu mạng cô, lần họ trao nhau nụ hôn đầu, hay lúc này đây. Khi công chúa lại một lần nữa mang đến cho trái tim đơn phương của cô một tia hy vọng mới. Ngài Henry, chúng ta xác định được nơi ẩn náu của bọn chúng rồi, sao lại không ra tay ngay lập tức để tóm gọn tất cả? Tôi có thể đảm bảo thuộc hạ của tôi sẽ không bất tài như những kẻ vô dụng ngài từng thuê trước đó. Giọng điệu đầy tự tin và gấp gáp, rõ ràng người này đã nắm chắc kế hoạch trong tay và nóng lòng muốn thể hiện năng lực của mình. Lần này phải hành động cẩn trọng, dù chúng ta đã biết công chúa Catherine và con danh Ueyo đang ẩn náu ở Khao Yai, nhưng rất có thể chỉ là cái bẫy do chúng răng ra để cố tình dụ chúng ta mắc câu. Cục trưởng Santi không thể nào có được tin tức nhanh như vậy đâu. Trừ khi Oatit hắn cố tình để lộ thông tin. Henry phân tích kỹ lưỡng tình hình hiện tại, nếu vị trí ẩn náu này thực sự là một bí mật tuyệt đối, thì không thể nào chỉ trong vòng 3 ngày, tin tức đã đến tay Santi. Mọi thứ như thể được sắp đặt sẵn vậy. Hơn nữa, sai lầm lần trước đã khiến danh tiếng của Santi trong nội bộ cảnh sát sụt giảm đáng kể, nên việc moi thông tin từ cảnh sát Thái Lan bây giờ không còn dễ dàng nữa. Do đó, Henry vẫn hoài nghi về tính xác thực của nguồn tin này, chưa thể hoàn toàn tin tưởng. Nếu đúng là cái bẫy,
đại nhân Henry định xử lý như thế nào? Xin hãy ra lệnh, tăng cường quân số, lần này, chúng ta cần nhiều người hơn. Trong thời gian đó, hãy nghiên cứu kỹ lưỡng tất cả các tuyến đường dẫn vào khu nghỉ dưỡng, đảm bảo không bỏ sót bất kỳ con đường nào. Khi mọi thứ sẵn sàng, chúng ta sẽ lập tức hành động. Rõ, tôi sẽ đi sắp xếp ngay. Người đứng đầu lực lượng cận vệ Hoàng gia Medellin chăm chú nhìn vào bản đồ chiến lược trước mặt, trên đó đã được đánh dấu lại những thông tin do Santi cung cấp, đặc biệt là bản đồ địa hình chi tiết của Khao Yai. Nếu đối phương thực sự giăng bẫy, Henry sẽ lập một kế hoạch chu toàn hơn để phản đòn, đảm bảo không có bất kỳ sai sót nào xảy ra. Khun Blue, Henry hắn đã vào Thái Lan rồi. Khun Ueyo biết chuyện này từ khi nào? Catherine lập tức xoay người lại, ánh mắt chăm chú nhìn Ueyo, người vừa báo tin cho nàng. Nàng quên mất bản thân đáng lẽ phải giữ khoảng cách thích hợp, nhất là vào đêm nay, khi sự im lặng kéo dài từ sau bữa tối đến tận lúc này, khiến bầu không khí giữa họ trở nên mơ hồ hơn bao giờ hết. Từ lúc ăn tối đến bây giờ, Ueyo hầu như không chủ động mở lời, chỉ nói vài câu rồi im lặng, khiến Catherine lầm tưởng cô ấy đã ngủ. Nhưng cuộc trò chuyện này khiến Catherine nhận ra, dù từ ngày đầu tiên đến đây, họ đã ngủ chung một giường, nhưng đêm nay lại khác hẳn. Sự gần gũi này khiến nàng có chút bối rối. Chiều nay, ba tôi đã cử người đến báo tin, ông ấy muốn chúng ta cẩn thận hơn. Catherine lặng lẽ lắng nghe lời giải thích của Ueyo, ánh mắt ấy hiện rõ vẻ suy tư phức tạp. Nàng biết tình hình đang ngày càng trở nên nguy hiểm hơn, và thời gian của họ cũng không còn nhiều. Nếu cô đã biết chuyện này từ chiều, tại sao bây giờ mới nói với tôi? Cô định giấu tôi sao? Tất nhiên không phải, tôi vốn muốn định báo cho em càng sớm càng tốt, nhưng sau đó có vài chuyện xảy ra, nên đến giờ tôi mới có cơ hội để nói. Vậy tức là, chúng ta lại phải rời đi. Không, lần này chúng ta không cần chạy nữa. Hả? Ueyo chờ mình, đối diện với Catherine, ánh mắt kiên định nhìn thẳng vào đôi mắt xinh đẹp của nàng. Ban đầu, cô cố tình giữ khoảng cách, nằm quay lưng lại, nhưng giờ phút này, cô chỉ muốn nhìn rõ người con gái mình yêu, muốn đối diện với nàng khi nói ra những lời này. Trước khi đến đây, ba tôi đã lên kế hoạch bắt giữ toàn bộ quân phản loạn Medellin trong một lần. Nếu chúng ta thành công dẫn dụ Henry vào bẫy và bắt hắn ta, thì mọi chuyện sẽ kết thúc. Henry sẽ bị đưa về Medellin với tư cách tội phạm quốc tế và bị xét xử tại đó. Nhưng Henry là trưởng đội cận vệ xuất sắc nhất của Medellin, không dễ dàng gì bắt được hắn. Đây không chỉ là một nhiệm vụ nguy hiểm, mà còn là một cuộc chiến đầy rủi ro đấy, Khun Ueyo. Ba tôi biết rất rõ điều đó, nên ông ấy đã yêu cầu thêm viện trợ và chuẩn bị sẵn sàng cho chiến dịch này. Ông ấy chấp nhận đánh đổi tất cả, bao gồm danh tiếng và sự nghiệp ngành cảnh sát, chỉ để đảm bảo công chúa sẽ được an toàn và có thể quay về Medellin, trở về với ngai vàng thuộc về mình. Đây là cuộc chiến cuối cùng, nơi cả hai bên đều đặt cược tất cả để phân định thắng thua. Ueyo biết đây không chỉ là sự hy sinh của ba cô, mà còn là nhiệm vụ của chính bản thân cô. Cô phải bảo vệ công chúa Catherine, cho đến khi nàng an toàn trở về nơi nàng thuộc về. Ngay cả khi tình yêu này mãi mãi không thuộc về cô. Nhưng cô thề sẽ bảo vệ Catherine cho đến giây phút cuối cùng. Vậy, ngài Watit định xử lý Grace và công chúa giả kia thế nào? Nếu không có Henry, Grace và công chúa giả sẽ mất đi con át chủ bài, sớm muộn gì cũng sẽ bị bắt thôi. Hiện tại, Grace và công chúa giả sắp đến Thái Lan trong vài ngày tới, với lý do kỳ nghỉ cá nhân. Vì vậy, bà tôi tin chắc đây là cơ hội duy nhất, thậm chí có thể là cơ hội cuối cùng để kết thúc mọi chuyện một lần và mãi mãi. Nếu ngài Watit tin kế hoạch này khả thi, và Khun Ueyo cũng tin vào điều đó, vậy thì tôi cũng sẽ tin tưởng và hợp tác hết mình. Chỉ là, tôi mong tất cả sẽ kết thúc với tổn thất nhỏ nhất. Tôi tin mọi chuyện rồi sẽ ổn thôi, tôi tin tất cả chúng ta đều sẽ an toàn. Tôi cũng mong là vậy, và cầu mong điều đó sẽ thành hiện thực. Nhưng bây giờ, Khun Blue nên tạm gác những chuyện nặng nề này sang một bên và nghỉ ngơi đi. Ngày mai sẽ là một ngày quan trọng, nếu có chuyện gì xảy ra, chúng ta cần phải có đủ sức lực để đối phó. Tôi không phải trẻ con, Khun Ueyo đang dỗ tôi ngủ sao? Tôi không có dỗ, tôi chỉ là quan tâm em, muốn chăm sóc người tôi yêu. Lời chưa dứt, Ueyo đã thấy Catherine chậm rãi tiến đến gần, rút ngắn khoảng cách giữa họ. Cô vừa nhẹ nhàng vuốt ve mái tóc của Catherine bằng đầu ngón tay, cố gắng làm nàng cảm thấy thoải mái nhất. Tuy nhiên, thay vì dừng lại hay khiển trách như dự đoán, công chúa lại tiến về phía trước, chậm rãi rúc vào vòng tay cô, như thể tìm kiếm vùng an toàn thoải mái nhất. Cảnh tượng này dường như đưa Ueyo trở lại màn đêm hôm ấy, khi hai người nằm cạnh nhau dưới những vì sao trên hòn đảo biệt lập. Nhiệt độ quen thuộc, sự gần gũi thân quen, cũng giống như sự tin tưởng và gắn bó trong thầm lặng. Khun Ueyo, tối nay tôi có thể yêu cầu một điều không? Dù là gì đi nữa, chỉ cần đó là điều Khun Blue muốn, tôi đều rất sẵn lòng. Catherine nhẹ nhàng khép đôi mi, giọng nói dịu dàng mà kiên định. Tôi muốn nghe nhịp tim của cô. Trái tim Ueyo đập mạnh không ngừng vào khoảnh khắc ấy, cả thế giới như ngưng động, chỉ còn lại sự ấm áp giữa họ và khoảng cách dần thu hẹp lại. Bởi vì tôi muốn biết, khi một người rơi vào tình yêu, nhịp tim của họ sẽ như thế nào. Nữ sĩ quan cảnh sát tài ba thấy đôi mắt xinh đẹp từ từ khép lại, công chúa dần chìm vào giấc ngủ đêm. Catherine nhẹ nhàng dựa vào cô, người luôn khiêm nhường và tự chủ này, và ngủ say trong vòng tay cô, tai áp vào ngực Ueyo, lặng lẽ nghe nhịp tim của cô, rồi lại muốn nghe rõ hơn nữa. Tuy nhiên,
trái tim khiêm nhường ấy lại không hề yên bình, đập mạnh đến nỗi như thể muốn nhảy ra khỏi lồng ngực, như không thể đợi mà một lần nữa muốn hét lên rằng, tôi yêu em, vì sợ rằng nàng công chúa cao quý ấy không nghe thấy tiếng lòng của mình. Thưa phụ hoàng, xin hãy thứ lỗi cho con vì đã đột ngột đến Thỉnh An người, nhưng con có việc khẩn cấp cần báo ạ. Có chuyện gì, con nói đi, Carol. Chuyện này, con mong muốn có thể bàn riêng với phụ hoàng ạ. Antoine, cho người lui ra hết đi. Quốc vương Arthur lập tức ra hiệu cho Chánh thư ký Antoine, ra lệnh cho tất cả lính gác, nữ quan và các tùy tùng rời đi. Ông ấy nhạy bén nhận ra vẻ mặt vội vã chưa từng có của cậu con trai thứ Carol, dù Carol là người kế vị thứ hai của Madeline, nhưng chưa bao giờ trong suốt nhiệm kỳ của mình. Ông thấy Carol có thái độ cấp bách như vậy. Con vừa nhận được một bức thư từ một người bạn ở Pháp, chữ viết tay trong thư con chắc chắn là của chị con. Con mong phụ hoàng hãy xem qua nội dung bức thư. Cái gì, nếu những gì trong thư nói là thật, thì có nghĩa là chị con đang gặp nguy hiểm ở Thái Lan sao? Con tin chắc điều này là đúng. Dựa trên những thay đổi hành vi trước đây của chị con không thể tìm ra lời giải nào hợp tình, nhưng giờ con tin chắc chị con đang bị quân phản loạn nhắm đến, mục đích của chúng không chỉ ngoài việc cướp đoạt quyền lực, mà còn muốn làm hại chị con. Ta phải liên hệ ngay với chính quyền Thái Lan, đảm bảo những kẻ phản loạn sẽ bị trừng phạt thích đáng để bảo vệ an toàn cho chị con. Carol càng thêm kiên định, trong khi quốc vương Arthur đọc kỹ bức thư, trán ông nhíu lại, ánh mắt đầy lo lắng. Tình hình rõ ràng nghiêm trọng hơn nhiều so với dự đoán, và tình thế của Catherine không thể trì hoãn thêm một giây phút nào. Xin phụ hoàng chờ một chút, con cho rằng nếu quân phản loạn biết được phụ hoàng và con đã biết kế hoạch của chúng sẽ hành động ngay và đe dọa đến sự an toàn của chị con. Trong thư, chị con nói mình vẫn an toàn và đang được cảnh sát Thái Lan bảo vệ. Vì vậy, con đề nghị chúng ta nên lập tức lên đường sang Thái Lan, đích thân hộ tống chị con trở về Madeline để đảm bảo tôn nghiêm và an toàn của chị ấy. Carol nói với giọng kiên quyết, cậu đã suy nghĩ rất kỹ và lập ra một kế hoạch chặt chẽ. Nếu phụ hoàng cậu thương lượng với chính quyền Thái Lan theo thủ tục bình thường, chắc chắn sẽ làm lộ kế hoạch và khiến quân phản loạn tấn công Catherine trước khi có thể hành động. Ngoài ra, lý do họ đến Thái Lan cũng phải thật thuyết phục, tránh để Antoine, cha của Henry, một chính trị gia bị coi là phản bội trong triều đình, nghi ngờ. Hơn nữa, còn có Grace, nữ quan hầu cận, một người mà Carol chưa bao giờ thật sự phòng bị, nhưng có thể là kẻ đứng sau âm mưu này. Còn về cô gái giả mạo Catherine, cô ta nhất định sẽ phải trả một cái giá đắt nhất trong vương quốc Madeline vì những gì đã gây ra. Khôn Blue đã ấm lên chút nào chưa? Khôn Uyo có biết tội, xúc phạm hoàng gia, sẽ bị trừng phạt như thế nào không? Không biết, ở Madeline, án phạt cao nhất là tử hình đấy. Uyo cố ý trợn tròn mắt, giả vờ ngạc nhiên, nhưng cô vẫn không từ bỏ, lợi dụng lúc Catherine không thực sự tức giận mà nhẹ nhàng ôm lấy nàng từ phía sau. Đứng trên ban công của căn nhà, cô không đưa cho Catherine chiếc áo choàng hay áo khoác như mọi khi nữa, mà chọn dùng chính cơ thể mình sưởi ấm cho nàng công chúa, chống lại cái lạnh của màn sương dày đặc đêm khuya. Thời tiết bây giờ sắp chuyển sang đông rồi, tôi lo em sẽ bị cảm lạnh. Vậy tại sao không đưa áo khoác cho tôi? Áo khoác không ấm bằng thế này đâu. Catherine khẽ lắc đầu, cảm thấy bất lực trước nữ sĩ quan cảnh sát táo tợn dám làm điều này. Cô ấy luôn có lý do chính đáng cho những hành động thân mật của mình, nhưng dù có thế nào, Catherine vẫn không đẩy cô ra, mà im lặng rúc vào vòng tay ấm áp ấy. Mỗi khi bình minh ló dạng, hay khi màn đêm buông xuống, nàng sẽ lại được chìm đắm trong sự ấm áp gần gũi ấy, lắng nghe nhịp tim của người yêu thương mình, cảm nhận sự bảo vệ thầm lặng nhưng vô cùng vững chắc. Những ngày gần đây, bầu không khí xung quanh rất yên tĩnh, như thể không có gì bất thường xảy ra. Đại tướng Watit cũng không gửi tin tức mới, và theo như lịch trình trước đó, Grace và công chúa giả sẽ đến Thái Lan vào ngày mai với lý do nghỉ dưỡng cá nhân. Có vẻ như, khi khủng hoảng tạm thời lắng xuống, mối quan hệ của nàng và Uyo cũng đang âm thầm tiến triển, đúng là rất đáng ngạc nhiên. Dù vẫn chưa thể đáp lại lời, tôi yêu em, mà Uyo mong đợi, và còn quá nhiều lý do nàng chưa thể lý giải. Hoặc có lẽ vì trách nhiệm của nàng là công chúa kế vị của Madeline, tương lai của nàng được định sẵn là sẽ gắn liền với ngai vàng ấy. Nhưng giờ đây, nàng không thể tiếp tục lừa dối chính mình, không thể phủ nhận những cảm xúc dành cho mối quan hệ trước mắt này nữa. Điều này có thể là ích kỷ, nhưng nàng chỉ đang cố gắng lắng nghe tiếng lòng mình, thử buông thả bản thân vào cảm xúc chưa từng trải nghiệm này. Catherine yêu những giây phút ở bên Uyo, yêu từng khoảnh khắc bên nhau, nàng ước thời gian có thể ngừng lại ngay lúc này, hoặc ít nhất. Trước khi mọi thứ kết thúc, nàng có thể ở bên người quan trọng này lâu hơn một chút. Thời tiết ở Thái Lan không lạnh như ở Madeline, phải không? Madeline mỗi năm đều có tuyết rơi. Nghe em nói vậy, tôi thật sự rất muốn đến đó xem tuyết đó. Dựa theo mùa mà nói, không bao lâu nữa trận tuyết đầu mùa sẽ rơi. Khôn Blue này, nếu mọi chuyện kết thúc tốt đẹp, chúng ta hãy cùng nhau xem trận tuyết đầu mùa ở Madeline nhé, được không? Cũng hy vọng tôi sẽ có cơ hội thực hiện mong ước đó. Catherine khẽ mỉm cười, dù nàng không thể hứa chắc chắn với Uyo về điều ước ấy, bởi vì nàng không thể đoán trước được diễn biến tương lai. Nhưng, sâu thẳm trong trái tim, nàng vẫn âm thầm hy vọng rằng dưới khung cảnh tuyết rơi ở Madeline, nàng có thể cùng Uyo trải qua một khoảng thời gian đặc biệt, như một lời đáp lại sự bảo vệ vô điều kiện của cô ấy.
Chúng ta vào trong nhà thôi, uống một tách ca cao nóng để chuẩn bị cho bữa sáng nhé. Ueyo chậm rãi buông tay ra, kết thúc khoảnh khắc ôm người mình yêu trong vòng tay. Vị công chúa, người mà cô yêu thương và tôn kính, vẫn yên lặng rúc vào trong vòng tay cô rất lâu. Cô luôn chăm sóc Catherine chu đáo, không muốn để nàng ở lại quá lâu dưới hơi sương đêm để tránh bị cảm lạnh. Cô biết trái tim công chúa sẽ không bao giờ bệnh vì cô đơn, vì luôn có cô bên cạnh, dùng tình yêu và sự quan tâm của mình để kề cận và bảo vệ nàng mọi lúc mọi nơi. Tôi rất thích ca cao Khun Ueyo pha. Thật sự chỉ thích ca cao thôi sao? Ca cao ở Medellin không ngon bằng của Khun Ueyo. Vậy, Khun Blue phải đưa tôi đến Medellin, để tôi có thể tự tay pha cho em một tách ca cao vào mỗi sáng. Catherine giả vờ không nghe thấy ý nghĩa sâu sắc đằng sau lời nói của Ueyo, nàng lựa chọn im lặng một cách thanh thoát, rồi bước vào trong ngôi nhà, chuẩn bị thưởng thức tách ca cao nóng hổi. Tuy nhiên, trước khi nàng kịp bước vào, một quả pháo sáng sáng rực đã phá vỡ sự yên tĩnh của sắc trời đêm rạng sáng, đó là tín hiệu từ khu nghỉ dưỡng cách đó không xa. Đây là lễ kỷ niệm gì vậy? Sao lại bắn pháo sáng sớm thế? Khun Blue, đó là tín hiệu nguy hiểm. Cái gì? Chúng ta phải rời đi ngay lập tức, Henry và bọn chúng đến rồi. Ueyo không hề do dự, nhanh chóng bắt lấy chiếc ba lô phòng hộ đã chuẩn bị từ trước, quay người và nắm chặt tay Catherine. Cô thấy một tia lo lắng thoáng qua trong mắt công chúa. Nhưng lúc này không còn thời gian để do dự nữa, họ phải ngay lập tức theo kế hoạch định sẵn. Rút lui từ ngôi nhà trong rừng để đảm bảo an toàn và chờ đợi lực lượng cảnh sát Thái Lan theo chỉ thị của ba cô tiến hành vây bắt toàn bộ quân phản loạn. Cùng lúc đó, tại trung tâm chỉ huy gần khu nghỉ dưỡng, một viên cảnh sát báo cáo. Báo cáo chỉ huy, chúng tôi đã bắt được 8 tên nghi phạm. Đại tướng Watit lắng nghe báo cáo của cấp dưới, vụ giao tranh vừa rồi đã tạm thời dừng lại, và cảnh sát đã kiểm soát được khu vực an toàn xung quanh khu nghỉ dưỡng. Dù quân phản loạn từ Medellin đến trễ hơn vài ngày so với dự kiến, nhưng đại tướng Watit đã sớm đoán được chúng sẽ hành động trước khi công chúa giả và những tên phản tặc đến Thái Lan. Trong số các nghi phạm bị bắt, có ai là người của Medellin không? Không có, thưa chỉ huy, tất cả đều là người Thái hoặc là người nước ngoài nhập cảnh trái phép. Không tìm thấy dấu vết của Henry sao? Một tiếng súng vang lên từ phía sau khu nghỉ dưỡng, lập tức phá vỡ sự im lặng của hiện trường. Đại tướng Watit nhận ra ngay lập tức rằng công cuộc bắt giữ suôn sẻ này có thể chỉ là cái bẫy của kẻ thù. Không có sự chống cự như dự đoán, các nghi phạm gần như không phản kháng mà bị khống chế một cách dễ dàng, điều này là không thể. Đại tướng Watit nghi ngờ những kẻ này có thể chỉ được thuê để làm mồi nhử cảnh sát, còn kẻ thù thực sự Henry và lực lượng nòng cốt của hắn rất có thể đang tấn công từ một hướng khác. Liên lạc ngay với các sĩ quan phụ trách tuyến đường khác. Báo cáo chỉ huy, tín hiệu đã bị cắt, không thể liên lạc được với họ. Tim đại tướng Watit đột một trùng xuống, tình thế lúc này nghiêm trọng hơn dự đoán rất nhiều. Nếu đội ngũ bảo vệ công chúa Catherine và Ueyo mất liên lạc, có thể họ đã bị tấn công. Ông biết không còn thời gian chần chừ nữa mà phải hành động nhanh chóng để kịp thời ngăn chặn kẻ thù trước khi chúng ra tay. 2 người ở lại đây, những người còn lại theo tôi. Đại tướng Watit lập tức ra lệnh, ông phải nhanh chóng đến tuyến đường rút lui của công chúa và Ueyo để ngăn chặn âm mưu của Henry và phòng ngừa tình huống xấu nhất. Trong khi đó, trên con đường mòn trong rừng, Ueyo kéo Catherine chạy nhanh qua những tán cây rậm rạp, ánh mắt cô kiên định và cảnh giác, mỗi bước đi đều theo con đường an toàn mà cô đã lên kế hoạch từ trước. Khun Blue có thể đi tiếp được nữa không? Tôi không sao. Catherine trả lời bằng giọng điệu bình tĩnh, dù trái tim nàng đang đập nhanh hơn, nhưng khuôn mặt vẫn giữ được vẻ điềm tĩnh của một công chúa. Nhưng nàng biết, nguy hiểm trước mắt đang đến gần hơn bao giờ hết, và Ueyo là người duy nhất nàng có thể tin tưởng. Dù thể lực của Catherine sắp cạn kiệt, nhưng nàng đã quyết tâm không trở thành gánh nặng hay sự cản trở đối với Ueyo. Dù bây giờ họ buộc phải thay đổi lộ trình ban đầu, đi sâu vào trong khu rừng lạ thay vì đến điểm hẹn của cảnh sát, nàng vẫn kiên quyết bước theo bước chân của Ueyo. Hai bên là những bụi cây rậm rạp, cây cối cao và cỏ dại mọc kín khiến xung quanh trở nên khó phân biệt hơn. Họ đã đi sâu vào rừng, xa khỏi khu vực an toàn. Nếu em mệt, chúng ta hãy nghỉ chân một lát. Không thể dừng lại, kẻ thù vẫn đang đuổi theo chúng ta mà. Tôi nghĩ họ không đuổi kịp chúng ta đâu, tiếng súng đã lắng xuống một lúc rồi. Khun Ueyo, cô đang chảy máu. Bàn tay của Catherine nhẹ nhàng chạm vào vai Ueyo, và nàng phát hiện áo của Ueyo đã nhuốm đầy máu. Điều khiến nàng sốc hơn nữa chính là, Ueyo không mặc áo giáp chống đạn. Ban đầu nàng cứ nghĩ, Ueyo cũng giống như mình, có trang bị an toàn, nhưng sự thật lại không phải vậy. Ueyo đã để lại chiếc áo giáp duy nhất cho Catherine, còn bản thân cô lại chọn cách đi nhẹ nhàng để dễ di chuyển hơn. Cô lừa tôi. Đừng lo, Khun Blue mặc áo giáp quan trọng hơn, tôi có thể tự lo được. Nhưng mà, dù có chuyện gì xảy ra, xin hãy tin tưởng tôi. Lúc này, tranh luận đã trở nên vô nghĩa. Catherine biết lựa chọn duy nhất chính là phải tin tưởng Ueyo, tin tưởng vào tình yêu sâu đậm mà cô dành cho nàng và vào sự phán đoán của nàng. Nàng quyết định sẽ đồng hành cùng Ueyo cho đến giây phút cuối cùng, dù là bỏ trốn hay bị quân phản loạn bắt giữ. Nàng cũng sẽ không để Ueyo hy sinh bản thân vì mình. Tiếng súng lại vang lên từ sâu trong khu rừng, kẻ thù rõ ràng đang tiến đến gần.
Catherine giật mình, Oyo lập tức nắm chặt lấy tay nàng, ra hiệu nàng không được lên tiếng và nhanh chóng kéo nàng vào sâu trong rừng. Họ phải tìm được một lối thoát an toàn mới càng sớm càng tốt, nếu không sẽ rơi vào tình thế còn nguy hiểm hơn. Một loạt đạn lại vèo qua, chỉ cách mục tiêu vài cm. Oyo lập tức kéo Catherine ra sau lưng mình, bảo vệ nàng an toàn. Hai tên kẻ thù mới đến từ từ bước ra khỏi bóng tối, trực tiếp chĩa súng thẳng vào công chúa kế vị của Madeline, mục đích rõ ràng là muốn ám sát nàng. Nếu không muốn chết, thì mau chóng cút đi, con danh cảnh sát này. Đây không phải chuyện của mày. Nếu các người muốn động đến cô ấy, thì phải bước qua xác tôi trước. Giao công chúa ra đây, bọn tao sẽ tha cho mày một mạng. Một khi tôi còn đứng đây, thì các người đừng hòng làm hại cô ấy. Tình hình lập tức trở nên căng thẳng, Oyo hiểu rõ lúc này cô đang ở thế yếu. Dù đã quen với việc đối phó với nhiều kẻ thù, nhưng lần này, cô phải bảo vệ Catherine đang ở phía sau. Mỗi quyết định, mỗi hành động đều liên quan đến sự sống chết của công chúa. Và cô sẽ không cho phép công chúa gặp phải bất kỳ tổn thương nào, vì sinh mạng của nàng quan trọng hơn tất cả. Oyo không chút do dự, ngay lập tức nổ súng, viên đạn bắn trúng điểm yếu của một tên kẻ thù, khiến hắn ngã gục xuống đất. Cô tận dụng cơ hội này lao về phía tên còn lại, cố gắng giành lấy khẩu súng của hắn, nhưng vì khoảng cách quá gần, cô không thể bắn viên đạn thứ hai. Ngay sau đó, hai người lao vào cuộc chiến quyết liệt. Kẻ thù mạnh mẽ ném Oyo ra xa, khẩu súng cũng vì vậy bị hất đi và rơi vào trong bụi cỏ. Oyo bị đẩy vào tình thế bất lợi, đối phương mạnh mẽ và to lớn, chiếm ưu thế hoàn toàn về thể lực. Chỉ trong giây lát, một cú thúc gối mạnh vào bụng Oyo khiến cô khó thở và ngã quỵ xuống đất, không thể đứng dậy ngay được. Tên kẻ thù đã kiểm soát được tình hình, cười nham hiểm, giơ khẩu súng lên và nhắm vào Oyo đang nằm dưới đất, không chút do dự bóp cò. Tiếng súng vang lên xuyên qua không gian, khẩu súng trong tay kẻ thù đột ngột rơi ra, hắn lảo đảo, mắt trợn trừng, rồi ngã xuống đất. Oyo vất vả lắm mới có thể ngẩng đầu lên, nhìn thấy Catherine đứng cách đó không xa, hai tay run rẩy nhưng vẫn cầm chắc khẩu súng vừa bị hất văng trước đó. Ánh mắt của công chúa đầy quyết tâm và phức tạp, rõ ràng viên đạn này là do nàng bắn. Khôn Blue. Catherine thở hổn hển, ánh mắt rất quyết tâm, nàng chậm rãi bước đến gần Oyo, vươn tay ra, giọng trầm ấm nhưng vô cùng kiên định. Đứng dậy đi, chúng ta sẽ cùng nhau sống sót. Oyo hít một hơi thật sâu, nắm lấy bàn tay quen thuộc, kiềm chế cơn đau dữ dội ở bụng đứng dậy lần nữa. Lúc này, họ phải tiếp tục bước đi, không thể quay lại. Một viên đạn từ nòng súng bay ra nhắm thẳng vào kẻ thù. Dù tay Catherine hơi run và lực không đủ mạnh khiến viên đạn lệch mục tiêu, nhưng kết quả cuối cùng không có gì khác biệt, nàng đã thành công bắn trúng kẻ thù, kịp thời cứu người quan trọng nhất của mình. Khôn Oyo, Khôn Blue, đừng đến gần. Bước chân của Catherine dừng lại, ánh mắt nàng lập tức đông cứng. Nàng đã đoán trước người này sớm muộn gì cũng sẽ xuất hiện, nhưng không ngờ Henry lại dám đến gần như vậy, thản nhiên bước đến trước mặt nàng. Hắn nhanh chóng bắt giữ Oyo đang nằm dưới đất, siết chặt tay quanh cổ cô ấy, khiến cô ấy không thở được. Cái họng súng đen ngòm lúc này đang chĩa vào thái dương Oyo, sẵn sàng bóp cò bất cứ lúc nào. Chào công chúa Catherine. Henry, công chúa, lâu rồi không gặp, cô thay đổi nhiều quá. Henry nở một nụ cười sắc lạnh, ánh mắt đầy khinh miệt và coi thường, như đang chế giễu hoàn cảnh của nàng. Hắn sau đó chậm rãi nói tiếp. Nếu bây giờ tôi nói với mọi người, người đứng trước mặt tôi là công chúa thật, chắc chẳng ai tin đâu nhỉ. Catherine siết chặt tay, lửa giận sôi sục trong lòng. Nàng biết lúc này nàng không còn là cô công chúa cao quý, duyên dáng như xưa. Nàng đã trải qua quá nhiều, học được cách sinh tồn trong nguy hiểm.